Hello, xin chào tất cả mọi người. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ giảng bài Leet Code số 40, Combination Sum 2. Trong bài này, mình có một mảng candidate khá là giống với lại mảng nums. Nó sẽ chứa các số, và lưu ý, những cái số này có thể bị trùng lặp nhau. Ngoài ra, mình còn có biến target. Việc của mình là phải tìm tất cả tổ hợp, sao cho với một tổ hợp, tổng của nó bằng với lại target. Trong ví dụ 1, mình có mảng candidate là như vậy, và target mình bằng 8. Mình có thể có tổ hợp 1, 6, 1, hoặc 1, 2, 5. Ở đây thay vì số 1 bên trái, mình có thể lấy số 1 bên phải. Tuy là nó ra một tổ hợp khác, nhưng hai tổ hợp này chỉ được tính là một tổ hợp. Ngoài ra mình còn có tổ hợp 1, 7 và 2, 6, thì tổng ở những tổ hợp này đều bằng 8. Với bài này, mình sẽ sử dụng backtracking. Ngoài ra, mình cũng đã giải bài combination sum đầu tiên, thì các bạn có thể giải bài đó trước khi mà qua bài này. Ok, bây giờ mình sẽ đi vào cách giải thôi. Mảng candidate của mình sẽ chứa các số 1, 1, 3, 4, 5 và target của mình sẽ bằng 5. Mình đi vẽ decision tree. Mình sẽ bắt đầu với một mảng rỗng. Thì đây chính là tổ hợp ban đầu của mình. Mình set phần tử đầu tiên. Mình có hai lựa chọn. Hoặc là mình bao gồm số 1 này vô tổ hợp. Hoặc là mình không bao gồm nó vì tổ hợp của mình vẫn giữ nguyên. Sẽ là một cái tổ hợp rỗng. Mình sẽ đi phía bên trái trước. Mình set tới số 1 kế tiếp. Mình tiếp tục có hai lựa chọn. Hoặc là mình thêm số 1 này. Hoặc là tập hợp của mình vẫn y nguyên, chỉ có một số 1. Mình set tới phần tử kế tiếp. Vậy thì nó có thể là 1, 1, 3, hoặc nó không bao gồm số 3 thì tập hợp vẫn là 1, 1. Bên này cũng vậy. Hoặc là mình có tập hợp 1, 3, hoặc là tập hợp của mình vẫn chỉ có mỗi số 1. Ở đây mình đã tìm được một tập hợp thỏa mãn điều kiện, đó là tất cả các phần tử cộng lại bằng với lại target. Và ở nốt khác, mình cũng tiếp tục gọi như vậy cho tới khi nào mà nó chạm tới base case, nó chạm tới điểm dừng. Có nghĩa là khi mình duyệt qua hết tất cả các số. Thì ở đây bên trái mình bao gồm số 4, mình có phần tử 114, hoặc là mình giữ nguyên vì nó sẽ là 11. Tuy nhiên phần tử này tổng của nó đã bằng 6 thì nó đã vượt qua target. Đây sẽ là điểm dừng của mình. Và tiếp tục tại những nốt này mình lại đi sâu xuống thêm nữa. Bây giờ mình sẽ qua nốt số bên phải. Tại nốt này mình vừa bỏ qua phần tử số 1 đầu tiên, có nghĩa là y của mình đang ở số 1 thứ hai. Vậy thì mình lại tiếp tục có hai lựa chọn. Hoặc là mình thêm số 1 này, hoặc là mình không bao gồm số 1 này. Sau đó thì mình sẽ tăng y lên. Mình có thể bao gồm phần tử số 3, mình có tổ hợp là 1, 3, hoặc là tổ hợp của mình vẫn y chang, có mỗi số 1. Tới đây thì mình có một vấn đề. Mình thấy cái cây này nó giống y chang cái cây này. Vậy thì nếu như mình gọi sâu xuống thêm nữa, mình có thể có những tổ hợp. Tuy là tổng của nó cộng lại bằng target, nhưng nó sẽ bị trùng với tổ hợp ở bên này. Mình lấy ví dụ nhanh một trường hợp. Ở đây target bằng 5 thì nó sẽ không có trường hợp trùng nhau. Nên là mình sẽ lấy một target khác, ví như target mình bằng 8. Ở phía bên trái, mình gọi backtracking, thì mình sẽ tìm được một tổ hợp là 1, 3 và 4. Ở bên phải, mình cũng sẽ tìm được một tổ hợp y chang là 1, 3 và 4. Hai tổ hợp này nó trùng nhau. Khi mình thêm vô mảng kết quả, mình có hai tổ hợp bị trùng lặp. Đó là điều mình không mong muốn. Để giải quyết vấn đề này, mình sẽ quay lại một chút. Nốt đầu tiên, mình sẽ xuất phát từ y bằng 0. Có nghĩa là y của mình đang ở đây. Mình đi bên trái thì mình bao gồm y. Mình đi bên phải, mình không bao gồm y. Tuy nhiên khi mình tăng y lên đây, nó lại là số 1. Để tránh việc mình tìm những tổ hợp bị trùng nhau, mình cũng sẽ bỏ qua số 1 này luôn. Và mình tăng y lên bằng 3. Mình nói lại, khi mình có những số trùng lặp nhau, khi mình tăng y lên thì mình sẽ bỏ qua tất cả các số trùng lặp nhau và mình đến số kế tiếp mà nó khác với lại số hiện tại. Vậy lúc này mình có hai lựa chọn, hoặc là mình thêm số 3, hoặc là mình không thêm số 3. Và mình cũng tiếp tục gọi backtracking để tìm những tổ hợp. Mình còn một vấn đề cuối cùng. Cách này chỉ thực hiện được khi hai số 1 hoặc là những số trùng lặp nhau đứng kế nhau. Giả sử nếu như có một số 1 ở cuối cùng, vậy cách này cũng sẽ không được. Để giải quyết vấn đề này, mình sẽ sắp xếp mảng candidate hoặc là mình short nó. Bởi vì khi mình short thì các mảng sẽ theo thứ tự từ bé đến lớn. Những số trùng lặp nhau sẽ đứng kế bên nhau. Đầu tiên mình sẽ định nghĩa result và combination sẽ là hai mảng rỗng. Combination sẽ là tổ hợp hiện tại của mình, result sẽ là mảng kết quả để mình trả về.
mình có hàm backtrack, nó sẽ lấy vô hai tham số là tham số i và tổng hiện tại của mình current. Mình gọi backtrack tại vị trí 0 và tổng đầu tiên của mình sẽ bằng 0. Sau đó mình return result, nó sẽ chứa tất cả các tổ hợp mà tổng của nó bằng target. Quay lại với hàm backtrack, mình sẽ có hai base case. Nếu như current của mình bằng với target, mình đã tìm được một tổ hợp, mình thêm tổ hợp này vào result và mình phải tạo copy cho nó. Mình phải tạo một bản sao để mình thêm vào result, hoặc mình có một cái điểm dừng khác nếu như y của mình đã ra ngoài mảng candidate hoặc current của mình lớn hơn target. Lúc này mình cũng sẽ dừng, tại vì bất kể mình thêm số nào vô nữa, cái current của mình cũng lớn hơn target. Mình muốn cái current của mình bé lại, mình cũng sẽ return. Lúc này mình có hai lựa chọn, hoặc là mình bao gồm phần tử tại i, hoặc là mình bỏ qua, mình không bao gồm phần tử tại i. Nếu như mình bao gồm phần tử tại i, mình thêm vô combination thì nó sẽ là candidate tại i, và mình gọi backtrack tại phần tử tiếp theo là phần tử i cộng 1. Tổng của mình sẽ thêm vô candidate tại i, và sau khi mình gọi backtrack, mình sẽ pop cái phần tử mà mình vừa thêm vô ra khỏi mảng combination. Tại vì ở lần kế tiếp mình muốn nó không bao gồm phần tử hiện tại. Tuy nhiên ở bài này nó có những phần tử trùng lặp nhau, nên mình sẽ muốn đi tới cái phần tử kế tiếp mà nó không trùng lặp với phần tử hiện tại. Có nghĩa là nếu như candidate tại vị trí i cộng 1 có nghĩa là vị trí kế tiếp bằng với lại vị trí hiện tại, thì mình cũng sẽ tiếp tục tăng i lên nữa cho tới khi nào cái vị trí mới nó có giá trị khác với lại vị trí hiện tại. Ngoài ra đây nó có một cái HK, mình phải đảm bảo rằng y cộng 1 nó inbound, nó nằm trong mảng candidate. Nếu không thì mình sẽ có lỗi là y cộng 1 nó vượt ra ngoài khỏi mảng. Lúc này mình chỉ việc gọi backtrack cho giá trị mới thôi, là backtrack y cộng 1. Current mình vẫn giữ nguyên, bởi vì mình không bao gồm phần tử đó mà. Và vì cuối cùng mình return. Và như hồi nãy mình đã nói, để những phần tử trùng lặp nhau, đứng kế bên nhau, thì trước đó mình phải short mảng candidate trước. Để trong Python, đây là cách để mình short một cái mảng. Qua cách thứ hai, mảng candidate mình vẫn giữ nguyên và target của mình vẫn là 5. Mình cũng sẽ bắt đầu đi từ combination rỗng. Với mỗi node, mình có các lựa chọn sau. Mình có thể bao gồm số 1 đầu tiên, hoặc là mình bao gồm số 1 thứ hai, hoặc là mình bao gồm số 3, hoặc là mình bao gồm số 4, và cuối cùng mình sẽ bao gồm số 5. Mình set số 1 này, y của mình vừa từ số 1 đầu tiên. Lúc này mình sẽ tăng y lên số 1 thứ hai, và mình lại có 4 lựa chọn. Mình sẽ lần lượt bao gồm tất cả các số từ y trở đi. Vậy thì mình có 2 số 1, hoặc là tổ hợp 13, 14 và 15. Tương tự như vậy, mình cũng sẽ đi sâu xuống. Mình lấy ví dụ ở nốt này 13, có nghĩa là y của mình vừa ở nốt số 3 và mình tăng y lên nốt số 4. Thì lúc này mình có thể có tập hợp là 1, 3, 4, hoặc là 1, 3, 5. Tuy nhiên, nếu như mình set số 1 bên này, y đang ở vị trí số 1 thứ hai, và mình tăng y lên một đơn vị. Vậy lúc này mình sẽ có các tổ hợp là 1, 3, 1, 4 và 1, 5. Mình có thể thấy những cái nốt này nó sẽ giống y chang những cái nốt ở bên trái. Một lần nữa ở đây, nếu như mình tiếp tục gọi theo hướng này, mình cũng sẽ có những tổ hợp bị trùng lặp với lại những tổ hợp ở bên trái. Cách gọi backtrack này nó sẽ giống với lại bài combination sum đầu tiên. Tuy nhiên ở đây, tại vì mình có những con số trùng lặp nhau, nên mình phải thay đổi một tí. Mình lấy ví dụ tại nốt đầu tiên, khi mình bao gồm số 1 này rồi, thì mình sẽ nhảy tới giá trị kế tiếp. Mình sẽ bỏ qua những giá trị bị trùng lặp. Nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Thì đó sẽ là cách để mình tránh phải tạo ra những tổ hợp bị trùng nhau. Bây giờ mình sẽ đi code cách này thôi. Mình sẽ sửa lại hàm backtrack một chút. Ở đây mình sẽ có một vòng for j in range. Thì mình sẽ gọi backtrack cho tất cả các số từ y trở đi, có nghĩa là từ y cho tới len của candidate. Vấn đề đầu tiên, nếu như cái giá trị hiện tại candidate tại j nó bằng với lại cái giá trị candidate trước đó, có nghĩa là giá trị tại j-1, mình sẽ continue luôn. Và ở đây mình sẽ có một cái HK là j phải lớn hơn y. Tại vì nếu như j bằng 0 thì cái mảng này nó sẽ out bounds, nó sẽ gây ra lỗi. Sau đó mình sẽ thêm giá trị hiện tại vô mảng combination. Mình sẽ gọi backtrack tại vị trí tiếp theo chính là
j cộng 1, current sẽ tăng lên candidate tại j. Sau khi mình gọi backtrack xong, mình sẽ pop cái phần tử đó ra. Việc mình pop ra để lần tới mình gọi backtrack cho phần tử khác. Ngoài ra ở đây, nếu như current cộng với lại phần tử hiện tại nó lớn hơn target, vậy thì mình sẽ break luôn. Tại vì cái mảng này đã được sắp theo thứ tự từ bé đến lớn. Nên là nếu như current cộng với lại phần tử hiện tại lớn hơn target, cũng có nghĩa là current cộng với những phần tử phía sau nó cũng sẽ lớn hơn target. Mình không cần phải gọi backtrack nữa, mà mình sẽ break luôn. Ở đây mình có thể bỏ dòng này. Ok, bây giờ mình sẽ chạy thử nhé. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn muốn luyện thêm về Leetcode thì cân nhắc channel của mình. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.